Xin chào anh em. Hôm nay 7 tháng 2 2023 lên cho anh em. Hôm nay em lên cho anh em cũng là giúp bô tính ngô, ngụ tại địa chỉ là thị xã Phước Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Số điện thoại là 0906 08 7377. Anh em có nhu cầu thì ở gần khu vực Phú Mỹ thì cứ lên Google search Zippo tính ngô là sẽ có địa chỉ nha, đưa đến nhà em luôn, có số điện thoại rõ ràng. Anh em có nhu cầu giao lưu trực tiếp thì cứ lên Google và search rồi ghé qua em. Hàng thì mặt hàng cũng dồi dào đa dạng. Hôm nay em sẽ lên cho anh em một cây Zippo đẹp long lanh. Hôm nay lên hàng đẹp đó, đẹp cho anh em đó, một cây vỏ đồng mạ rôm phơi xước đó. Cây này là vỏ đồng mạ rôm phơi xước đó, đời 4 là mã nha anh em, đời 4 là mã đó. Em xem, em quay kỹ cận cảnh cho mấy anh em xem, rất là đẹp. Cây này gần như mới luôn. Tuy là hàng đã qua sử dụng rồi nhưng mà nó còn rất là đẹp, rất đẹp. Cầm lên tay lắm anh em ghiền liền, không chỉ không ghiền, không đẹp và không lấy tiền đó. Có âm luôn đó, có âm. Đó, bánh xe ba quán luôn, bánh xe bán ngót zin, nguyên zin luôn, zin từ trong ra ngoài đó. Đây, ruột xem ruột. Cái này ruột 4 là mã trồng 5, ruột 4 là mã rõ anh em đó. Cầm tay anh em vẫn thấy rõ 4 là mã nha, nó hơi mờ một tí. Tuy nhiên là nguyên zin nha, nguyên zin từ từ lưỡi gà tới bản lề, nói chung là nọ zin hết, chỉ lên sử dụng, chỉ qua sử dụng thôi đó. Giao lưu anh em là 800k cho một cây 4 la mã, 4 la mã đẹp long lanh, 800 nha anh em đó. Lên tiếp cho anh em một cây khác. Cây này cũng qua sử dụng rồi, tuy nhiên là rất là đẹp. Cây này 14 la mã nha anh em, 14 la mã trên nền rơm bóng. Cái này trên nền rơm bóng HP rơm đó, qua sử dụng rồi, tuy nhiên cũng là đẹp long lanh luôn nha. Nó không có thua gì hàng niêu đâu, thua hàng niêu thôi chứ quên, thua niêu chút xíu đó. Cái này âm không hay đó, mỗi anh em cũng bán không có quan trọng gì âm thanh. Anh em nào muốn làm âm thì chỉnh sửa âm thanh lại. Âm thì tụi em cũng chỉnh được sơ sơ, nói chung là được 80%. 1999 cho anh em, 1999 đó, đẹp long lanh, bao đẹp. Xước tơ chưa có luôn nha anh em, chưa thấy xước luôn nè đó, còn như mới đó. Em chưa có vệ sinh luôn, cái đường đốt còn dơ chút xíu. Lên lửa rất ít nha anh em, cái này lên lửa rất là ít đó. Ruột đẹp long lanh như mới luôn nha anh em đó, ruột đẹp. Cái này lai niêu luôn á, lai niêu á. Giao lưu anh em 650k đó, 650k cho một cây này. Rồi cho anh em một cây rôm phai xước luôn, cũng đời 4 la mã luôn đó, đời 4 la mã một ngược đó. Cái này 4 la mã một ngược đó, gom phai xước đó, tình trạng cũng là đẹp long lanh luôn nha anh em, đẹp long lanh đó, thua cái kia, đẹp không bằng cái kia đó. Bánh xe rất là bén, bánh xe rất bén luôn đó. Cái này ruột 4 la mã luôn nha anh em, đây ruột 4 la mã đó, ruột đẹp, ruột very đẹp đó. Cái này cũng 800k nha anh em, 800 đó anh em. Ân là lấy nặng lấy 800k cây 4 la mã, 800k trong cây 4 la mã. Rồi em lên cái đời số mồi cỏ mồi thuốc cho anh em đó. Đời không lên cho anh em, lên cho anh em đời cây 2013 nha, 2013 vỏ đồng mã Niken, vỏ đồng mã Niken, chủ đề rót, chủ đề rót nha, rót nha anh em đó, chủ đề rót đó. 2013 ruột rất đẹp
đó, ruột rất là đẹp anh em. Ruột này bên Nhật cái sâm tử, mấy anh em bên Nhật sâm đó. Tuy nhiên là hàng chính hãng nha, nguyên zin hết, nguyên zin, vỏ ruột tròn bánh xe bén hết đó. Ăn tốt. Cái này giao lưu anh em 380k, 380 thôi, giá hữu nghị, rồi thuốc tốt. Lít hôm nay em lên 4 cây thôi. Rồi, chào tất cả anh em, hẹn anh em gặp lại clip ngày mai nha.